Bỏ lỡ ngôi nhà này là sẽ tiếc nha anh chị. Hôm nay em Trinh tiếp tục giới thiệu cho anh chị một căn nhà nằm tại phường An Tây, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Kế ngay là khu công nghiệp Rạch Bắc và cách ngã ba Rạch Bắc là chỉ có 100 m. 100 m thôi nha anh chị. Đó, đi vào thăm nhà của em Trinh nào. Diện tích ngôi nhà này bao gồm diện tích là ngang 6, sâu 19, 60 m thổ cư, bao gồm có 2 phòng ngủ, 1 nhà vệ sinh, cách chợ Bưng Còng 1 km trở tới trường tiểu học, trường trung học cơ sở An Tây. Cùng em Trinh vào xem nhà nha anh chị.